Có sửa xe máy không chị? Có Hoàng Phúc ơi, có nhá. Sửa xe máy thì mình sẽ học về các dòng xe như xe số, xe ga, xe côn và xe phân khối lớn. Chương trình học nghề sửa chữa xe máy của bên trường mình thì mình sẽ học có 2 lớp. Thứ nhất là lớp xe số dưới tầng 1. Cái khóa này thì là dành cho những bạn mới để trải nghiệm đó. Chuyên xe máy thì nó vào chuyên xe số khoảng tầm 6 tháng. Còn nếu không, các bạn có thể học chuyên xe ga. Chuyên xe ga là dành cho những người mà đã đi làm và đã làm vững được xe số rồi. Nhiều bạn bảo là em muốn học phần sửa chữa xe máy nhưng mà em chỉ muốn làm xe ga thôi. Còn các dòng xe số thì em không muốn làm. Nhưng nếu như mà mình không hiểu, không biết thì mình không thể nào mà học bỏ qua phần xe số được. Nên là nếu như mình muốn làm được xe ga vô xăng điện tử thì mình phải hiểu rõ về xe số được. Nên là nếu như các bạn mới bắt đầu từ con số 0 thì mình nên kết hợp cả xe số, xe ga, xe côn, xe phân khối lớn. Khóa tổng hợp này bên mình thì học khoảng tầm 6 tháng đầy đủ các dòng xe hai bánh luôn nhá. Có các xe điện trong đấy luôn đấy ạ.